Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một cách kho cá của mình rất đơn giản dễ làm, công thức gia vị hiệu quả, bảo đảm kho cá gì cũng ngon. Vị mặn ngọt vừa vặn, ăn bắt cơm lắm và cá thơm phức, khử mùi tanh hiệu quả. Khứa cá mềm nhưng săn chắc, nguyên vẹn sau khi kho. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần chuẩn bị trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Cá này mình mua cá đã được làm sẵn và đã được cắt ra như thế này. Nếu cá còn nguyên con thì các bạn nên cắt khứa ra, độ dày khoảng 2 cm để cá dễ thấm gia vị nha. Các bạn nhớ lấy kỹ cái phần máu tanh còn sót lại ở xương sống cá nè, rồi mình rửa lại với muối và chanh pha loãng để bán đi mùi tanh của cá. Xong rồi các bạn để ráo nước ha. Mình cho cá qua thố ướp luôn ha các bạn. Với 500 g cá, mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh rưỡi đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, nửa muỗng cà phê dầu tỏi phi. Dầu tỏi phi rất là thơm, giúp bán đi mùi tanh cá rất hiệu quả đó các bạn. Trộn đều lên và mình để 20 phút. Trong khi chờ cá ngấm gia vị thì mình sẽ sơ chế các nguyên liệu thơm. Đập dập hành tím và tỏi nè, mỗi thứ thì mình dùng khoảng 15 g. Băm ra to to như thế này. Hành lá thì mình cắt khúc cái phần đầu hành, và phần lá hành thì mình xắt nhuyễn ra để chút nữa mình rắc lên cá khi kho xong. Đập dập thêm vài trái ớt kho chung cho thơm nha, và thêm phần màu sắc cho món kho. Nếu muốn ít cay thì các bạn không đập dập ha. Ở đây thì mình có 150 g thịt ba rọi, lựa cái phần mỡ nhiều một chút để kho chung với cá, giúp cá thơm ngon hơn đó các bạn. Mình cắt nhỏ ra như thế này. Các bạn sử dụng mỡ gái để thắng cũng rất là ngon nha. Tiếp theo thì mình cho hết mỡ thịt ba rọi vào chảo nè. Cho vào khoảng 2 muỗng canh nước. Mình áp cho cái phần thịt ba rọi này nó khô và nó săn lại ha, rồi bắt đầu ra mỡ. Thịt vàng giòn như vậy là được nè, mình vớt ra. Còn lại phần mỡ trong chảo đó các bạn múc bớt ra và mình chừa lại khoảng 2 muỗng canh. Bật bếp lên cho nóng và mình cho hành tỏi vào phi thơm. Khi thấy hành tỏi nó săn lại và thơm lên là được rồi nha. Sau đó các bạn hạ lửa thật nhỏ rồi mình mới cho cá vào để tránh cá bị văng dầu nha. Các bạn áp chảo sơ để cá săn mặt rồi mình trở qua mặt còn lại là được ha. Mình không chiên kỹ quá nha các bạn. Cá được áp chảo sơ qua hành tỏi phi như vậy rất là thơm luôn đó. Sau khi cá đã được săn đều hai mặt thì mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh nước màu đường và mình trở cho mặt cá nó thấm đều nước màu ha. Cho nước ướp cá vào luôn. Mình rim với lửa nhỏ khoảng 5 phút. Sau đó các bạn cho vào đây 1 muỗng canh nước mắm. Thêm vào 1 muỗng canh tương ớt để có được độ cay nhẹ, thơm và màu nâu sáng đẹp hơn đó các bạn. Và 4 muỗng canh nước. Và mình sẽ đậy nắp lại. Kho với lửa nhỏ nha, cho cá sôi riu riu. Khoảng 5 phút thì các bạn nhớ mở nắp, trở cá để cá chín và thấm đều gia vị ha. Và không bị xích đáy nữa các bạn. Xong rồi mình đậy nắp lại và tiếp tục kho với lửa nhỏ. Các bạn thấy hấp dẫn chưa? Nhớ bấm nút đăng ký và bấm vào cái chuông để xem nhiều video nấu ăn mới của mình nha. Sau 5 phút nữa thì các bạn mở nắp. Và mình cho thịt ba rọi đã áp chảo lúc nãy vào luôn. Hoặc là tóp mỡ cũng ngon đó các bạn. Cho hành cọng vào luôn nè. Lúc này thì mình thử lại nước kho nè. Các bạn có thể điều chỉnh lại cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Bạn nào ăn được bột ngọt đó thì mình cho vào khoảng 1/3 muỗng cà phê cho đều vị nha. Mình kho thêm khoảng 5 phút nữa mà mình không đậy nắp nha, cho nước kho nó rặt lại một chút nữa.
theo mình cá kho tiêu sệt lại sẽ ngon hơn nha. Như vậy là được rồi nè các bạn. Mình tắt bếp, rắc tiêu, hành lá nữa cho dậy mùi thơm. Như vậy mình đã hoàn thành xong món cá kho tiêu đơn giản nhưng rất hấp dẫn phải không các bạn? Yêu cầu của món cá kho tiêu là màu nâu đỏ, không quá đen nè. Cá thấm vị đậm đà nhưng không quá mặn. Nước kho có độ sánh sệt, cay nhẹ. Thịt cá mềm thơm còn nguyên khứa không bị vỡ. Như vậy là thành công rồi đó các bạn. Rất dễ phải không nè? Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Cá mềm nè, thơm, thấm gia vị đậm đà ngon lắm các bạn. Hơi cay nhẹ của tiêu, của ớt làm kích thích vị giác rất ngon miệng nha. Nước kho có độ sánh sệt, vị vừa ăn lắm các bạn. Với món kho tiêu này đó, các bạn có thể nấu thêm một tô canh chua cho hợp vị, hoặc là dùng kèm với dưa leo, cà chua, rau luộc đều rất là hấp dẫn. Với cách làm và công thức gia vị của mình, chắc chắn bạn nào ít nấu ăn cũng có thể kho được nồi cá ngon cho bữa cơm gia đình. Nếu thích cách mình chia sẻ, cho mình một like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh để xem nhiều video mới trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha.